gan, thịt và rọi, bao tử. Thì bây giờ mình đổ vô cái tô hủ tiếu này nha. Chào các bạn, đây là tô hủ tiếu mình mới vừa nấu xong. Nước dùng trong vắt rất là ngon ha. Mà cái này ở nhà mình nấu á, thì bảo đảm chất lượng mà lại an toàn thực phẩm nữa. Mà mùa này ở ngoài hơi trời lạnh lạnh mà mình có cái tô súp ăn nóng rất là ngon. Mình ăn kèm với giá với nước mắm ớt ha, rất là hấp dẫn luôn. Và sau đây xin mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Đây là những nguyên liệu mình chuẩn bị để nấu hủ tiếu bữa nay các bạn. Thì đây mình có 3 kg xương gà và xương heo, mình đã rửa sạch, trụng qua nước sôi rồi, thì mình lấy một ít để tượng trưng thôi ha. Thì đây mình có 50 g mực khô, hay các bạn có thể dùng tôm khô cũng được, 2 củ hành trắng. Đây thì mình có bao tử, gan và thịt ba rọi. Thì cái này thì mình để mình luộc mình ăn với hủ tiếu. Thì bao tử và gan thì mình đã trụng qua nước sôi rửa sạch rồi. Đồ biển thì mình có là mực, tôm và chả cá. Những gia vị thì mình có là đường, muối, 50 g đường phèn, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Thì những rau cải thì mình có là giá, ớt, chanh, hẹ và hành. Còn thường nhà mình rất là thích ăn hủ tiếu dai, thì mình dùng cái loại mà cái miếng của Đại Hàng nè các bạn. Thì cái này mình thấy ăn rất là dai và ngon, cũng không có thua gì hủ tiếu dai Việt Nam mình ha. Thì cái này mình chỉ cần ngâm nước và trụng qua nước sôi có thể ăn được. Và sau đây xin mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Và thì bây giờ mình bắt một cái nồi nước sôi. Thì cái nồi của mình là 4 lít nước nè các bạn. Thì nước sôi rồi thì mình bỏ xương vô mình luộc. Thì bây giờ mình đổ nửa muỗng canh đường và nửa muỗng canh muối vô. Mình chờ nó sôi thì mình vớt bọt. Khi cái nồi súp của mình nó sôi trở lại thì nó có bọt, thế là mình vớt hết bọt. Khi mình trụng qua cái nước sôi của xương thì nó rất là sạch, cho nên cũng không có được nhiều bọt lắm. Bây giờ thì mình hạ lửa nhỏ còn số 2. Và mình đậy nắp một nửa như thế này ha, để hí cái nồi. Và bây giờ thì mình để lửa riu riu như thế này nha các bạn. Bây giờ thì mình lấy một cái dĩ mình để lên cái lò. Mình dặn lửa lên. Và mình lấy tờ giấy bạc mình để lên. Và mình bỏ khô mực vào đây mình nướng. Đây là củ hành, bỏ vô đây nướng luôn. Hay là các bạn có thể nướng trong cái lò nướng cũng được, hay là mình có thể nướng trên lò như thế này cũng được nha các bạn. Và bây giờ thì các bạn thấy cái mực của mình nó đã chín rồi nè, nó rất là thơm. Và củ hành thì nó cũng vàng và nó có khét xung quanh chút xíu, như vậy thì nó mới thơm nha các bạn. Bây giờ thì mình tắt lửa. Và cái nồi hủ tiếu này thì mình đã hầm được hơn nửa tiếng rồi các bạn. Thì bây giờ mình bỏ cái củ hành mình mới nướng. Với cái mực mình mới nướng bỏ vào luôn nha. Và cái miếng thịt ba rọi đó mình bỏ vào đây mình luộc luôn. Mình lấy cái nước ngọt. Bây giờ mình vẫn đậy nắp nhưng mà chừa lại một khoảng như thế này. Giờ mình bắt một cái xô nước sôi khác lên, mình bỏ tôm với mực vô mình luộc. Khi nước mới vừa sôi trở lại là mình có thể tắt lửa rồi các bạn. Mình vớt tôm với mực ra. Tại vì cái này mình đừng có luộc nó chín quá, nó bị teo đi và nó cứng, nó không ngon. Mà tôm với mực của mình đã luộc xong. Bây giờ thì mình bắt một cái nồi nước sôi khác lên các bạn. Mình bỏ vô đây một chút xíu gừng, một xíu củ hành, một chút xíu bột ngọt, 1/3 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê muối. Thì mình bỏ cái gan vào đây với cái bao tử mình luộc. Cái này thì mình phải luộc riêng. Những cái đồ lòng của heo đó các bạn thì mình nên luộc riêng để cho nó không có bị hôi với bị dơ cái nồi nước hủ tiếu của mình. Giờ thì mình bỏ lửa nhỏ, mình để vẫn lửa số 3. Và bây giờ mình lấy cái thau, mình cho nước lạnh vào. Mình bỏ cái miếng bây giờ mình ngâm nha các bạn. Thì thường có một cuộn như thế này là nhà mình ăn 2 tô. Cái này thì mình ngâm nước lạnh khoảng 2 tiếng đồng hồ nha. Và mình ngâm ngập nước như thế này 2 tiếng. Thì bây giờ thì mình bắt đầu cắt hành lá. Hành lá thì mình cắt nhuyễn ha. Còn đây là hẹ thì mình cắt khúc nha.
chanh. Còn đây là ớt hiểm. Coi như mình đã chuẩn bị xong. Bây giờ thì mình luộc cái miếng thịt của mình cũng được nửa tiếng rồi. Thì bây giờ thấy nó nổi lên là nó chín. Thì mình vớt nó ra. Thì cái nồi súp hủ tiếu này nãy giờ mình hầm cũng hơn 1 tiếng rồi các bạn. Thì mình tiếp tục hầm. Vẫn phải đậy nắp chừa lại hí một chút xíu nha. Còn đây thì bao tử với gan. Mình luộc nãy giờ cũng lâu rồi. Để mình thăm coi nó mềm chưa. Thì bao tử khi nào mình xăm xuống mình nó lủng như thế này là nó chín rồi các bạn. Nhưng nó mềm rồi. Mình vớt ra luôn nha. Coi như thịt luộc của mình đã xong rồi. Sau 4 tiếng mình hầm cái nồi nước hủ tiếu của mình nè. Thì bây giờ nó đổi cái màu hơi vàng như thế này. Thì bây giờ xương đã rụt hết. Thì bây giờ mình vớt tất cả những cái thứ trong đây ra. Bây giờ thì mình dặn lửa cao lên nha, cho nó sôi. Thì khi mình vớt xương ra hết thì cái nước mà lúc mình hầm nó sụt xuống các bạn. Cho nên mình đổ thêm chút xíu nước nữa. Mình đổ khoảng 1 lít nữa. Coi như cái nồi của mình là 4,5 lít nước. Thì bây giờ mình bỏ cái đường phèn với bột ngọt vào. Mình nêm xem một xíu muối. Và coi như là cái nồi nước hủ tiếu của mình đã xong rồi. Các bạn thấy có cái màu vàng lợt trong vắt rất là ngon luôn. Thì ở đây là 4,5 lít nước. Mình nêm vào đây là 1 muỗng canh đường, 2 muỗng rưỡi canh muối, 50g đường phèn, 1/3 muỗng canh bột ngọt. Coi như là mình thấy vừa ăn ha. Thì các bạn có thể nêm nếm gia giảm tùy theo khẩu vị của mình. Thì bây giờ mình đi trụng hủ tiếu thì mình có thể ăn được rồi. Thì bây giờ mình cắt cái thịt ra mình chuẩn bị ăn. Cái này chả cá mình nướng lại rồi thì mình cắt ra luôn. Còn cái này là thịt ba chỉ, mình cắt mỏng luôn. Cái này là gan, mình cắt mỏng luôn. Còn đây là bao tử, mình cũng cắt mỏng luôn. Cái bao tử này khi mình luộc thì mình nhớ luộc mềm một xíu thì ăn nó giòn nó ngon các bạn. Mình đừng có luộc nó còn dai quá thì ăn sẽ không ngon. Coi như mình đã chuẩn bị xong rồi. Bây giờ thì mình nấu cái nồi nước sôi, mình trụng hủ tiếu. Qua đây mình bỏ thịt đồ vô. Gan, thịt và rồi bao tử, mực, tôm, chả cá. Cái này thì mình có thể lót một chút xíu mà cái lá xà lách cho nó đẹp. Bỏ xíu hà lên. Cái nước hủ tiếu mình đã nấu sôi rồi nè các bạn. Thì bây giờ mình đổ vô cái tô hủ tiếu này nha. Sữa hành phi. Coi như cái tô hủ tiếu mình đã hoàn thành rồi các bạn. Nước trong vắt và rất là ngon ha. Thì cái này thì mình ăn chung với giá, chanh, nước mắm ớt. Dạ thôi, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu các bạn thích xin bấm like, đăng ký và chia sẻ để xem những video kế tiếp nha. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại. Bye bye.